Trong suốt 40 năm, cuộc đời tôi chỉ là một chuỗi ngày dài của nỗi đau, sự cô đơn và những ánh mắt kỳ thị. Tôi đã từng tin rằng thế giới này chỉ có bóng tối, rằng lòng thù hận sẽ mãi mãi là xiềng xích trói buộc con người. Nhưng rồi, tôi đã tìm thấy một tia sáng ở nơi tôi không bao giờ ngờ tới. Một vùng đất xa xôi đã dạy tôi bài học về sự vị tha và lòng tốt. Tôi tên là Matthew, một người Mỹ gốc Phi, và câu chuyện này là của tôi. Sau một ngày làm việc mệt mỏi, tôi thường trở về căn nhà nhỏ của mình. Căn phòng trống trải, chỉ có ánh đèn vàng hắt hiu từ chiếc đèn bàn là thứ duy nhất bầu bạn với tôi. Tôi ngồi xuống chiếc ghế quen thuộc, nhìn quanh một lượt. Dù đã ở đây nhiều năm, nhưng tôi chưa bao giờ cảm thấy nó thật sự là nhà. Cuộc sống của tôi, từ khi tôi còn là một cậu nhóc gầy gò, dường như đã bị bao phủ bởi một màu xám xịt. Tôi lớn lên ở Mỹ, đất nước được ca ngợi là thiên đường của tự do, nhưng với tôi, nó lại giống như một ngục tù vô hình. Mỗi tối, tôi lại tự hỏi, vì sao cuộc đời mình lại cô đơn đến thế? Vì sao càng cố gắng, tôi lại càng cảm thấy mình bị xã hội này bỏ lại? Nỗi mệt mỏi thể xác và nỗi buồn trong tâm hồn cứ thế đè nặng lên tôi, khiến tôi chỉ muốn buông xuôi. Nhưng rồi, tôi lại nghĩ đến mẹ. Tôi biết tôi không thể gục ngã. Tôi phải sống tiếp dù cuộc đời có bất công đến đâu, để không phụ lòng người phụ nữ vĩ đại ấy. Tuổi thơ của tôi là những chuỗi ngày đan xen giữa tình yêu thương vô bờ của mẹ và sự thiếu thốn đến cùng cực. Bố tôi mất sớm, để lại một khoảng trống khổng lồ trong căn nhà. Mẹ tôi, người phụ nữ gầy gò với đôi mắt lúc nào cũng chịu nặng, phải làm việc không ngừng nghỉ để chăm lo cho 5 đứa con. Và tôi là con cả đã chứng kiến tất cả. Chúng tôi không có những bộ quần áo đẹp, không có đồ chơi đắt tiền, và bữa cơm thường chỉ có rau luộc với chút thịt ít ỏi. Nhưng điều đó không làm tôi buồn bằng việc phải đối mặt với một thế giới bên ngoài đầy rẫy sự phân biệt. Tôi vẫn nhớ như in những ngày đầu tiên đến trường. Mẹ luôn dặn tôi phải thật ngoan, phải thật chăm học. Nhưng ngay cả khi tôi làm tất cả những điều đó, tôi vẫn là một kẻ lạc lõng. Giữa sân trường, nơi những đứa trẻ da trắng nô đùa vui vẻ, tôi luôn là người đứng một mình. Những lời trêu chọc, những ánh mắt xa lánh đã trở thành một phần quen thuộc trong cuộc sống học đường của tôi. Đồ da đen bẩn thỉu, mày lại định ăn cắp sách của tao à? Những câu nói ấy cứ lặp đi lặp lại như một lời nguyền, găm sâu vào trái tim non nớt của tôi. Mỗi sáng, tôi đều cố gắng đi học, cố gắng học thật tốt để mẹ vui lòng. Nhưng khi bước chân vào lớp, tôi lại cảm thấy nghẹt thở. Tôi không thể tập trung vào bài giảng, vì tâm trí tôi luôn bận rộn với nỗi lo lắng liệu hôm nay mình có bị ai đó sỉ nhục hay không. Nỗi đau, tinh thần ấy còn lớn hơn cả sự đói nghèo. Tôi không phải một đứa trẻ lười biếng hay hư hỏng, tôi chỉ không thể chịu đựng thêm nữa. Năm 15 tuổi, sau một lần bị bạn bè giấu hết sách vở và bắt nạt, tôi quyết định bỏ học. Đó là một quyết định bồng bột, nhưng vào thời điểm đó, tôi chỉ muốn thoát khỏi cái ngục tù mang tên trường học ấy, để tìm một lối thoát, dù cho lối thoát đó lại dẫn tôi đến một con đường hoàn toàn sai lầm. Sau khi bỏ học, tôi lạc lõng. Thế giới bên ngoài quá khắc nghiệt và tôi không biết phải đi đâu về đâu. Tôi tìm kiếm một nơi mà tôi cảm thấy được thuộc về, được bảo vệ. Và rồi, tôi tìm thấy băng đảng của người da đen. Họ là những người cùng cảnh ngộ, cùng phải chịu đựng sự phân biệt đối xử. Ở đó, tôi không còn là Matthew gầy gò, rụt rè nữa, tôi là một phần của một gia đình. Cảm giác được chấp nhận, được tôn trọng, dù chỉ trong một thế giới ngầm, cũng đủ khiến một cậu thiếu niên như tôi đắm chìm. Năm 19 tuổi, một biến cố đã xảy ra, thay đổi tất cả. Tôi đang đứng đợi tàu điện ngầm, thì một người đàn ông da trắng bước tới, chỉ thẳng vào mặt tôi và la hét, mày đang cố ăn trộm tiền của tao, đúng không? Tôi sững sờ, tôi không hề làm gì sai cả. Tôi cố giải thích, nhưng ông ta không chịu nghe. Những người xung quanh, họ đều nhìn chằm chằm, nhưng không ai lên tiếng. Họ mặc định tôi là kẻ ăn cắp, chỉ vì tôi là người da đen. Cuộc xô xát không lớn, chỉ khiến ông ta bị trầy xước nhẹ, nhưng ông ta lại dọa nạt sẽ kiện tôi. Khi cảnh sát có mặt, việc đầu tiên họ làm là lao vào khống chế tôi một cách thô bạo. Họ không thèm nghe tôi giải thích, không một câu hỏi, chỉ coi tôi như một tên tội phạm thực sự, dù tôi không hề chống cự. Tối hôm đó, mẹ tôi đã phải đến gặp riêng người đàn ông kia. Bà xin lỗi, xin ông ta bỏ qua. Bà chịu đựng tất cả những lời sỉ nhục tệ bạc mà ông ta dành cho, và rồi phải đưa cho ông ta một khoản tiền bồi thường vô lý. Khi tôi trở về nhà, tôi đang định giải thích, nhưng bà không cần nghe. Bà chỉ im lặng. Rồi bà ôm tôi vào lòng, một cái ôm thật chặt,
và những giọt nước mắt lặng lẽ rơi xuống vai tôi. Không một lời trách mắng, không một câu oán thán. Chính giây phút ấy, tôi hiểu rằng nỗi đau của tôi chỉ là một phần rất nhỏ so với gánh nặng mà mẹ tôi đã phải chịu đựng suốt bao nhiêu năm. Bà đã sống cả đời trong sự kỳ thị này, vẫn phải mỉm cười và làm việc chỉ để nuôi lớn anh em chúng tôi. Ánh mắt tôi không còn thấy sự hận thù, mà chỉ còn là sự đau xót và lòng thương mẹ vô hạn. Kể từ ngày đó, tôi đã rời khỏi băng đảng. Tôi nhận ra con đường sai lầm đó không thể giúp tôi thoát khỏi những bất công này, mà chỉ khiến mẹ tôi thêm đau khổ. Sau biến cố ấy, tôi quyết định thay đổi cuộc đời mình, bắt đầu bằng việc tìm một công việc tử tế để đỡ đần gánh nặng tài chính cho mẹ. Khi đó, 2 em trai và 2 em gái của tôi vẫn còn đang đi học. Tôi không nề hà bất cứ công việc gì, chỉ cần có thể kiếm được tiền là tôi đều làm. Tôi đi khắp các nhà hàng, quán cà phê để xin việc, nhưng cánh cửa cứ đóng sập lại trước mặt tôi. Chúng tôi không cần người làm, không có vị trí phù hợp, những câu trả lời quen thuộc ấy lặp đi lặp lại. Tôi biết đó chỉ là lời từ chối khéo léo. Họ không muốn nhận một người da đen như tôi. Thậm chí, có cả những ông chủ người da đen cũng vậy. Họ chỉ nhận những người da trắng, có lẽ vì họ cũng muốn làm thân với họ, muốn được xã hội chấp nhận, muốn có được sự an toàn trong cuộc sống. Tôi đã cố gắng rất nhiều, nhưng cuộc sống lại đối xử tệ bạc với tôi. Khi cuối cùng cũng tìm được một công việc bưng bê trong một nhà hàng nhỏ, tôi đã làm việc cật lực, chăm chỉ từ sáng sớm đến tối khuya. Nhưng ông chủ lại thường xuyên la mắng, chỉ trích tôi vì những lỗi nhỏ nhất. Tiền lương thì lúc nào cũng chậm trễ. Tôi làm việc bằng cả mồ hôi và nước mắt, nhưng nhận lại chỉ là sự khinh rẻ. Những lúc ấy, tôi chỉ muốn buông bỏ tất cả. Nhưng rồi, tôi lại nhớ đến mẹ. Bà đã chịu đựng điều này suốt bao năm qua, thậm chí còn hơn thế. Tôi hiểu rằng, ở nơi bà làm việc, bà cũng bị đối xử như vậy, cũng phải nuốt những lời sỉ nhục vào trong, chỉ để có một công việc, để nuôi lớn chúng tôi. Nỗi đau của tôi không là gì so với sự kiên cường của mẹ. Chính những bất công trong cuộc sống đã giúp tôi hiểu và thương mẹ hơn. Tôi đã dùng chính nỗi đau ấy làm động lực để tiếp tục bước đi. Nhưng cuộc sống, nó lại luôn biết cách tạo ra những bất ngờ. Nó cứ thế trôi đi, với những nỗi buồn lặp lại, cho đến khi tôi gặp cô ấy. Người phụ nữ đã mang đến cho tôi một tia sáng, dù chỉ trong một thời gian ngắn ngủi. Tôi gặp cô ấy, Emily, tại quán bar nơi tôi làm phục vụ. Cô ấy là một người phụ nữ da trắng, xinh đẹp và hiền lành. Ngay từ cái nhìn đầu tiên, tôi đã biết cô ấy khác biệt. Cô ấy không nhìn tôi với ánh mắt nghi ngờ hay xa lánh như những người da trắng khác mà tôi từng gặp. Cô ấy nhìn thẳng vào mắt tôi với một sự tò mò và chân thành. Chúng tôi bắt đầu trò chuyện và tôi cảm nhận được sự đồng điệu hiếm có. Cô ấy lắng nghe câu chuyện của tôi mà không phán xét, không thương hại. Điều đó khiến tôi cảm thấy mình được tôn trọng lần đầu tiên trong đời. Tình yêu của chúng tôi nảy nở một cách tự nhiên và lãng mạn như một câu chuyện cổ tích. Nhưng chúng tôi đều biết câu chuyện cổ tích này sẽ phải đối mặt với một thực tế tàn khốc. Khi tôi đưa Emily về ra mắt gia đình, mẹ tôi đã rất vui. Nhưng khi tôi đến nhà Emily, thái độ của bố mẹ cô ấy lại hoàn toàn khác. Họ nhìn tôi với ánh mắt lạnh lùng, đầy sự kỳ thị. Tôi biết, đối với họ, tôi chỉ là một người da đen nghèo khó, không xứng đáng với con gái họ. Họ phản đối kịch liệt, tìm mọi cách để chia rẽ chúng tôi. Nhưng tình yêu của chúng tôi quá mạnh mẽ, chúng tôi bất chấp tất cả. Chúng tôi đã kết hôn mà không có sự chúc phúc của gia đình cô ấy. Ngày cưới, chỉ có tôi, Emily, gia đình và một vài người bạn da đen của tôi. Dù thiếu thốn, nhưng tôi đã từng nghĩ đó là ngày hạnh phúc nhất của đời mình. Tôi tin rằng, chỉ cần có tình yêu, chúng tôi có thể vượt qua mọi rào cản. Hạnh phúc ngắn chẳng tay gang. Chỉ 2 năm sau ngày cưới, Emily mắc phải một căn bệnh hiểm nghèo. Chi phí điều trị quá lớn, vượt xa khả năng tài chính của tôi. Tôi đã làm việc quần quật, làm thêm nhiều việc, nhưng mọi nỗ lực đều như muối bỏ biển. Tôi bất lực. Trong khi đó, gia đình cô ấy liên tục gây sức ép, đổ lỗi cho tôi vì đã kéo Emily vào cuộc sống khổ cực này. Họ nói rằng tôi không đủ khả năng để lo cho cô ấy, rằng nếu cô ấy cưới một người da trắng giàu có thì đã không phải khổ sở như vậy. Những lời nói ấy, dù cay nghiệt nhưng lại là sự thật. Tôi không thể lo cho cô ấy. Và cuối cùng, vì sức ép của gia đình cô ấy, và cũng vì tôi không muốn nhìn cô ấy phải chịu đựng thêm nữa, chúng tôi đã chia tay. Đó là một trong những nỗi đau lớn nhất trong cuộc đời tôi. Tình yêu đẹp nhưng lại kết thúc trong bi kịch.
Tôi đã từng nghĩ rằng tình yêu có thể chiến thắng tất cả, nhưng cuối cùng tôi nhận ra tình yêu cũng không thể chiến thắng được định kiến xã hội, không thể chiến thắng được sự bất lực của chính bản thân mình. Nỗi đau ấy gặm nhấm tôi từng ngày, khiến tôi tin rằng có lẽ tôi sẽ không bao giờ có được hạnh phúc trọn vẹn. Sau khi mất đi Emily, tôi lại quay trở về với nỗi cô đơn cùng cực. Mỗi đêm, tôi đều tự hỏi, tại sao? Tại sao người Mỹ da trắng lại kỳ thị người da đen đến thế? Tôi đã cố gắng, tôi đã yêu, nhưng dường như mọi nỗ lực đều vô nghĩa trước những định kiến ăn sâu vào xã hội này. Thời gian cứ thế trôi đi, lúc này tôi đã là một người đàn ông 40 tuổi, mẹ tôi cũng đã rời bỏ tôi cách đây 3 tháng, bà đã vất vả làm việc không ngừng nghỉ cho đến khi rời xa thế giới này. Các em tôi khi này đã trưởng thành và có cuộc sống riêng. Có lẽ chúng đều may mắn hơn tôi vì có cuộc sống tốt và công việc khá ổn định. Còn tôi hiện giờ tuy cũng có một công việc ổn định nhưng lại chỉ sống một mình trong nỗi cô đơn. Những điều tồi tệ trọng sống vẫn chưa buông tha tôi. Một đêm nọ, khi vừa có một cuộc nhậu cùng vài người bạn, tôi lại trở về nhà với nỗi cô đơn bủa vây. Khi đó, tôi mở chiếc máy tính cũ để xem một vài clip giải trí cho khuây khỏa. Rồi đột nhiên tôi nảy ra một ý tưởng điên rồ. Nếu một quốc gia cũng kỳ thị người Mỹ thì sẽ thế nào? Câu hỏi này chợt lóe lên trong đầu tôi. Tôi muốn tìm một nơi, một đất nước cũng có những định kiến với người Mỹ để chứng minh rằng sự phân biệt đối xử là một nỗi đau phổ quát, không chỉ riêng tôi phải chịu. Tôi bắt đầu tìm kiếm trên mạng những quốc gia không thân thiện với Mỹ, những quốc gia ghét người Mỹ, hàng loạt kết quả hiện ra, nhưng một từ khóa lại thu hút sự chú ý của tôi, Việt Nam. Tôi biết về Việt Nam qua những cuốn sách lịch sử về chiến tranh. Tôi nghĩ rằng sau tất cả những gì đã xảy ra, người Việt Nam chắc chắn sẽ căm ghét người Mỹ. Nhưng rồi tôi lại thấy những bài báo, những đoạn video nói về sự thân thiện, sự hiếu khách của người Việt. Họ chào đón du khách quốc tế một cách nồng hậu, họ không hề mang trong mình sự thù hằn từ quá khứ. Điều đó khiến tôi hoài nghi. Tôi không tin. Làm sao một dân tộc từng phải chịu đựng sự tàn khốc của chiến tranh lại có thể quên đi tất cả và chào đón kẻ thù của mình như vậy? Sự hoài nghi ấy, cùng với nỗi đau và sự cô đơn, đã thôi thúc tôi. Tôi quyết định sẽ đến Việt Nam, không phải để du lịch mà là để bóc trần sự thật. Tôi muốn chứng minh rằng những bài báo kia chỉ là sự giả dối, rằng lòng thù hận vẫn còn tồn tại. Tôi đã đặt một chuyến bay và trong vali của mình tôi chỉ mang một vài bộ quần áo đơn giản. Nhưng điều quan trọng nhất, tôi đã chuẩn bị một chiếc áo phông in hình lá cờ Mỹ thật to để thách thức những người Việt. Trên chuyến bay, tôi không thể ngủ được. Cảm xúc trong tôi đan xen giữa sự háo hức và lo lắng. Tôi háo hức vì sắp được tìm ra sự thật, nhưng cũng lo lắng vì không biết điều gì đang chờ đợi mình ở phía trước. Tôi đã chuẩn bị tinh thần để đối mặt với những ánh mắt kỳ thị, những lời nói cay nghiệt và những thái độ thờ ơ. Tôi nghĩ rồi tôi sẽ quay trở về với câu trả lời cho nỗi đau của mình. Tôi không biết rằng chuyến đi đó lại là khởi đầu của một hành trình thay đổi cuộc đời tôi. Khi bước chân xuống sân bay Nội Bài, tôi gần như bị choáng ngợp. Không phải bởi sự hoành tráng, mà bởi sự hỗn loạn đầy màu sắc. Tiếng còi xe máy, tiếng người nói chuyện, mùi phở thơm lừng, mọi thứ ập đến cùng lúc, khác hoàn toàn với sự tĩnh lặng ở Mỹ. Tôi bước ra ngoài, mặc trên mình chiếc áo phông cờ Mỹ và chuẩn bị tinh thần cho những ánh mắt soi mói. Nhưng điều tôi nhận được lại hoàn toàn trái ngược. Mọi người nhìn tôi với ánh mắt tò mò, nhưng không hề có sự kỳ thị. Khi một người phụ nữ da trắng đi qua, họ cũng nhìn cô ấy như vậy. Ánh mắt họ không phải là sự đánh giá, mà là sự tò mò của những người muốn được kết nối với thế giới. Tôi gọi một chiếc xe máy. Anh chàng lái xe trông có vẻ thân thiện, anh ấy liên tục cười và cố gắng nói vài từ tiếng Anh với tôi. Anh ấy không hề tỏ ra khó chịu khi tôi không hiểu tiếng Việt. Khi tôi giơ chiếc áo cờ Mỹ ra, anh ấy còn vỗ vai tôi và nói friend, rồi cười một cách vô tư. Tôi đến một quán cà phê ven đường. Một bà cụ bán nước chè mời tôi ngồi. Tôi không biết tiếng Việt, bà cũng không biết tiếng Anh. Chúng tôi chỉ trao đổi bằng nụ cười và những cái vẫy tay. Bà mời tôi một cốc nước chè và tôi trả tiền nhưng bà không nhận. Bà chỉ xua tay rồi mỉm cười hiền hậu. Tôi cảm thấy lúng túng. Trong suốt cuộc đời tôi, chưa bao giờ tôi nhận được sự tử tế một cách vô điều kiện như vậy. Những ngày sau đó cũng vậy. Tôi đi lang thang khắp Hà Nội và mọi người đều rất thân thiện. Từ những người bán hàng rong đến những người đi đường,
họ đều chào tôi bằng những nụ cười ấm áp. Tôi cố tình mặc chiếc áo cờ Mỹ đi khắp nơi, nhưng không hề nhận được một ánh mắt kỳ thị nào. Thay vào đó, một vài người còn vỗ vai tôi và nói Welcome to Việt Nam. Tôi bắt đầu cảm thấy bối rối. Những gì tôi đã chuẩn bị tinh thần để đối mặt đều không xảy ra. Tôi đã đến Việt Nam để bóc trần sự thật về lòng thù hận, nhưng điều tôi tìm thấy lại là sự hiếu khách, lòng tốt và sự tử tế. Càng đi, tôi càng cảm thấy những định kiến trong tôi sụp đổ. Tôi đã sai. Tôi đã quá vội vàng kết luận về một đất nước, một con người mà tôi chưa bao giờ thực sự hiểu. Những trải nghiệm này đã lay động tôi sâu sắc. Tôi bắt đầu tự hỏi, tại sao người Việt Nam có thể dễ dàng tha thứ và quên đi quá khứ đau thương đến vậy, trong khi tôi lại không thể thoát ra khỏi những tổn thương của chính mình. Lòng thù hận của tôi đã ăn sâu vào máu, đến mức tôi còn nghi ngờ cả những điều tốt đẹp. Tôi đã đến Việt Nam để chứng minh một điều gì đó, nhưng cuối cùng tôi lại đang học được một bài học quan trọng về sự vị tha, lòng nhân ái và tình người. Sau một vài ngày khám phá, tôi nhận ra rằng sự thân thiện mà tôi cảm nhận không phải là sự tò mò thoáng qua, mà là một điều gì đó sâu sắc và chân thành. Dù vậy, những câu hỏi vẫn cứ lởn vởn trong đầu tôi. Tôi cần một lời giải thích, tôi cần hiểu tại sao. Tôi quyết định tìm kiếm những người có thể nói tiếng Anh để trò chuyện. Tôi đến một quán cà phê nhỏ, nơi tôi thấy một vài người trẻ tuổi đang ngồi học bài. Họ có vẻ thân thiện và nói tiếng Anh khá tốt. Tôi rụt rè bắt chuyện và họ vui vẻ mời tôi ngồi cùng. Sau vài câu hỏi xã giao, tôi lấy hết can đảm, chỉ vào chiếc áo cờ Mỹ của mình và hỏi tôi đến từ Mỹ. Tôi biết đất nước tôi đã gây ra rất nhiều đau khổ cho đất nước các bạn. Tại sao các bạn không ghét người Mỹ? Một cô gái trẻ với nụ cười hiền lành nhìn tôi và nói một cách rất bình thản, chúng tôi đã học về chiến tranh trong sách lịch sử. Đó là một quá khứ rất đau buồn, nhưng đó là quá khứ. Chúng tôi không thể sống mãi với lòng thù hận được, cuộc sống cần phải tiến về phía trước. Một chàng trai khác tiếp lời, hơn nữa, chiến tranh là do những người cầm quyền. Nó không phải là do người dân. Chúng tôi không ghét người Mỹ, chúng tôi chỉ ghét chiến tranh thôi. Những câu trả lời của họ đơn giản đến bất ngờ, không hề có sự giận dữ, không có sự oán trách. Điều đó khiến tôi băn khoăn hơn nữa. Tại sao, tôi tự hỏi trong đầu, tại sao họ có thể tha thứ dễ dàng như vậy? Tại sao họ có thể buông bỏ quá khứ đau thương, trong khi tôi, một người chỉ chịu đựng những bất công của xã hội, lại không thể? Tôi tiếp tục đi và gặp một người đàn ông lớn tuổi, ông ấy bán tranh ở một con phố nhỏ. Ông ấy cũng nói được vài câu tiếng Anh. Tôi lại hỏi ông ấy câu hỏi tương tự và câu trả lời của ông cũng làm tôi ngạc nhiên. Ông nói với một giọng trầm ấm, nhẹ nhàng, cháu biết đấy, cuộc sống ngắn ngủi lắm. Lòng thù hận chỉ làm cho chúng ta thêm mệt mỏi thôi. Tình yêu và lòng tốt mới giúp chúng ta hạnh phúc. Những lời nói ấy cứ lặp lại trong tâm trí tôi. Tôi bắt đầu nhìn lại cuộc đời mình. Tôi đã sống suốt 40 năm với lòng thù hận và những tổn thương từ quá khứ. Tôi ghét những người da trắng đã kỳ thị tôi, ghét cả những người da đen đã quay lưng lại với tôi, ghét cả bản thân mình vì đã không thể bảo vệ Emily. Lòng thù hận đã khiến tôi sống trong một ngục tù của chính mình, trong khi người Việt Nam, những người có lý do để oán hận, lại sống một cuộc sống an yên, tràn đầy lòng nhân ái. Tôi cảm thấy như có một lớp băng dày đang tan chảy trong trái tim mình. Tôi đã đến Việt Nam để tìm kiếm sự kỳ thị, nhưng lại tìm thấy sự vị tha. Tôi muốn chứng minh rằng cả thế giới này đều bất công, nhưng tôi lại nhận ra chính lòng thù hận đã khiến tôi trở nên mù quáng. Và rồi, tôi đặt câu hỏi cuối cùng, câu hỏi đã luôn canh cánh trong lòng tôi từ khi tôi rời khỏi Mỹ. Tôi hỏi một nhóm sinh viên ở một công viên, những người đã vui vẻ mời tôi ăn kem và trò chuyện, các bạn có kỳ thị người da đen không? Khoảnh khắc đó, mọi thứ dường như ngừng lại. Nhóm sinh viên im lặng, nhìn nhau một lúc. Tôi siết chặt tay, tim đập mạnh. Tôi đã chuẩn bị tinh thần để nghe một câu trả lời đau lòng. Nhưng rồi, một cô gái trẻ nhìn thẳng vào mắt tôi, mỉm cười dịu dàng và nói, chẳng phải chúng ta đều là con người sao? Câu nói đó, đơn giản, nhưng lại có sức nặng hơn bất kỳ cuốn sách triết học nào. Nó không phải là một câu trả lời sáo rỗng, mà là một sự thật chạm đến tận cùng trái tim tôi. Nước mắt tôi lăn dài. Tôi không khóc vì nỗi đau, mà khóc vì sự giải thoát. Giọt nước mắt của sự vỡ òa, khi những định kiến, những tổn thương, những nỗi đau gặm nhấm tôi suốt bao nhiêu năm dường như tan biến. Tôi nhận ra, con người ở đây không nhìn vào màu da của tôi,
không quan tâm đến quá khứ của tôi, họ chỉ nhìn vào tôi như một con người. Và đó là tất cả những gì tôi đã khao khát trong suốt cuộc đời mình. Sau 1 tháng ở Việt Nam, đã đến lúc tôi phải quay về Mỹ. Cảm xúc của tôi trên chuyến bay lần này hoàn toàn khác biệt. Lần trước, tôi mang theo sự lo lắng và nỗi đau. Còn lần này, tôi mang theo những kỷ niệm và sự bình yên. Khi máy bay cất cánh, nhìn xuống thành phố Hà Nội lung linh dưới ánh đèn đêm, tôi mỉm cười. Nụ cười đó là sự mãn nguyện, nhưng trong mắt tôi lại rưng rưng. Một phần trái tim tôi đã ở lại nơi này, với những con người đã dạy tôi bài học về lòng tốt và sự vị tha. Tôi trở về Mỹ, mọi thứ vẫn vậy. Căn nhà nhỏ của tôi, con đường tôi đi làm mỗi ngày, và cả những ánh mắt xa lạ, đầy định kiến mà tôi đã quá quen thuộc. Cả đều không thay đổi. Nhưng có một điều đã thay đổi, đó là tôi. Một phần trái tim tôi đã ở lại Việt Nam. Những kỷ niệm về nụ cười, về lòng tốt, về câu nói chẳng phải chúng ta đều là con người sao cứ ám ảnh tôi mỗi đêm như một lời nhắc nhở. Những ngày đầu tiên trở về, tôi cảm thấy lạc lõng. Tôi đi làm, tôi gặp gỡ bạn bè, nhưng tôi không còn tìm thấy sự đồng điệu. Tôi thấy mình khác biệt với những người xung quanh. Họ vẫn nói về sự bất công, về sự phân biệt đối xử, nhưng tôi lại không còn cảm thấy oán hận nữa. Lòng thù hận của tôi đã bị thay thế bởi sự bình yên mà tôi tìm thấy ở Việt Nam. Tôi nhận ra rằng suốt 40 năm qua, tôi đã sống trong một thế giới mà tôi phải gồng mình chống lại sự kỳ thị. Tôi phải đeo một chiếc mặt nạ để bảo vệ mình. Nhưng ở Việt Nam, tôi được là chính tôi. Lần đầu tiên trong đời, tôi cảm thấy mình được chấp nhận, được yêu thương một cách chân thành. Tôi không thể quay lại cuộc sống cũ được nữa. Tôi muốn sống ở một nơi mà con người đối xử với nhau bằng trái tim, không phải bằng màu da. Một buổi tối, tôi ngồi trong căn nhà cũ kỹ của mình. Tôi nhìn lên bức ảnh của mẹ. Bà mỉm cười hiền hậu, ánh mắt đầy sự kiên cường và tình yêu thương. Lần này, tôi không nhìn bà với nỗi buồn hay sự đau khổ. Tôi nhìn bà với sự quyết tâm. Bà đã sống cả đời với sự kỳ thị, nhưng bà chưa bao giờ từ bỏ hy vọng vào lòng tốt của con người. Giờ đây, tôi đã tìm thấy lòng tốt đó, và tôi muốn sống một cuộc sống xứng đáng với những gì bà đã dạy tôi. Tôi đứng dậy, bắt đầu dọn dẹp đồ đạc. Tôi tìm kiếm thông tin về visa, về công việc, về cuộc sống ở Việt Nam. Tôi nhận ra rằng cuộc sống của tôi đã được chia thành 2 phần. Một phần là nỗi đau, sự cô đơn và lòng thù hận ở Mỹ. Phần còn lại là sự bình yên, lòng tốt và tình người ở Việt Nam. Tôi đã tìm thấy câu trả lời cho cuộc đời mình. Tôi nhìn thẳng vào tấm gương với ánh mắt kiên định. Tấm gương phản chiếu một con người mới, không còn nỗi đau hay sự sợ hãi. Tôi sẽ không sống trong quá khứ nữa. Tôi sẽ sống cho tương lai. Và rồi, tôi đưa ra quyết định lớn nhất của cuộc đời mình. Tôi sẽ quay lại Việt Nam, không phải để du lịch nữa, mà để sống hết phần đời còn lại. Để tìm kiếm hạnh phúc mà tôi đã bỏ lỡ bấy lâu nay. Để bắt đầu một cuộc sống mới, nơi mà tôi có thể mỉm cười mỗi ngày và cảm ơn cuộc đời đã cho tôi cơ hội này. Tôi mua vé máy bay. Lần này, không có sự lo lắng, không có sự nghi ngờ. Chỉ có niềm hy vọng và sự háo hức. Tôi đứng trên một con phố ở Việt Nam trong một ngày nắng đẹp. Tôi hít một hơi thật sâu, cảm nhận sự sống đang chảy tràn trong mình. Cuộc hành trình tìm kiếm sự thật của tôi đã kết thúc. Và cuộc hành trình tìm kiếm hạnh phúc của tôi chỉ vừa mới bắt đầu. Hành trình của Matthew là một minh chứng cho thấy lòng nhân ái có thể chữa lành những vết thương sâu sắc nhất. Câu chuyện kết thúc, nhưng hành trình khám phá và suy ngẫm về lòng thù hận và sự vị tha vẫn tiếp tục. Hãy cùng đăng ký kênh Kể Chuyện Xuyên Việt để ủng hộ những câu chuyện mang đầy cảm hứng như Matthew và để cùng nhau lan tỏa những giá trị nhân văn trong cuộc sống. Hãy để lại ý kiến của bạn về câu chuyện này